Chào các bạn, lại là tôi đi phim đây. Hôm nay chúng ta sẽ cùng bổ sẻ tập 3 của Enemy with Benefit. Nhưng mà trước khi đi vào cái nội dung mới, thì các bạn phải cùng tôi flashback lại cái tập 2 một tí đã vì nó quá nhiều thứ để nói. Dù, phải công nhận là sang tập 2 phim đã bớt kiểu nhảy số chóng mặt như tập đầu rồi. Điều làm tôi bất ngờ nhất chính là sự thay đổi của Quai. Bình thường Quai này là kiểu ai làm đấy chịu, không phải lỗi của mình là phải làm cho Rango ra khoai, nhưng giờ Quai lại đứng ra nhận lỗi thay cho cả phòng. Cái sự tình người này nó lạ lắm, và hóa ra qua đoạn flashback, chúng ta mới thấy rõ chính Lan là người đã gieo mầm cho sự thay đổi này. Đúng là sức mạnh của tình yêu, nhầm, sức mạnh của đối tác nó ghê gớm thật. Nói về độ giải trí thì tập 2 xứng đáng nhận một tràng pháo tay vì nó duy trì nhiệt cực tốt từ tập 1 sang. Spotlight chắc chắn phải thuộc về màn quay tập chơi bowling. Trời ơi, cái pha đạn nhào ra sàn nó quê gì đâu luôn á, nhưng mà nhờ cách cắt cảnh với biểu cảm của nhân vật mà xem nó buồn cười vãi cả ra, đúng chất giải trí mà tôi mong đợi. Thêm một tình tiết nữa là quả ăn đồ cay, dù tôi phải so nhẹ là edit với diễn xuất bản này hơi vụng, xem cứ thấy sừng sượng. Thế nhưng, cái khoảnh khắc ca púp nhào ra kiểu khi nấm đêm trụ quay ăn cay làm tôi sướng trần trần. ยังไม่กลับเหรอคะ เฮ้ย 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 Kiểu như đầm muốn hét lên là đè bà, hết chỗ chơi hay sao mà đụng vào ổ kiến lửa vậy. Đoạn này tôi thề là phải tua đi tua lại mấy lần vì nó quá là thú vị. Và đỉnh cao của sự tinh tế chính là đoạn quay xính. Bà quay thì cứ cố gồng để lấy le với mấy đứa em, nhưng đời mà, sao qua mắt được Lan. Cái khúc Lan cho quay dựa vào người xong lại cố tình bỏ tay ra để tru nhỏ đối tác đứng không vững. Tôi nói thật là nó suốt, nó tình mà nó dễ thương gì đâu luôn. Nhìn nam bình thường có vẻ xa lơ vậy thôi, chứ quan tâm người khác cực kỳ tinh tế, đúng chuẩn 10 điểm ga Lan không có nhưng... còn một chi tiết chấn động mà tôi mới không hết được. Hôm trước tôi có chê Quai ở tập 1 đề nghị làm bạn dừng hơi vội, làm mất cả hai. Nhưng mà đọc được đâu đó thì ra Quai đã nhắm Lan từ lúc Lan mới bước chân vào công ty rồi. Bảo sao cái kiểu ghét gì mà người ta đến xin ký hợp đồng là cho ngay, lại còn thuộc lầu tên tuổi của đối phương nữa. Với cái ánh mắt tình bể bình thế kia thì thôi, Quai chắc chắn là đồ đứa điều rồi chiếu ăn da ngọ hẹt gì tầm này nữa. Và không để các bạn chờ lâu, đây bây giờ sẽ là những diễn biến tiếp theo cực gắt của tập 3. Mở đầu phân đoạn này, chị đẹp Quai đang ngồi trong phòng làm việc thì bỗng dưng thấy ngứa ngáy tay chân, thế là sai nghe nhân viên gọi Lan vào họp kín. Vừa vào tới nơi, Lan nhà ta cũng không phải dạng vừa, định dùng mỹ nhân kế để ép sếp vào tường. Ghế vừa kéo sát, môi vừa chạm môi được vài giây thì quá chợt bừng tỉnh, kìa, đây là văn phòng, chứ có phải phòng ngủ đâu. Thế là chị đẹp thẳng tay đẩy nhẹ người tình ra ngoài rồi chốt cửa cái rầm, để lại Lan ngơ ngác không hiểu mình vừa làm sai điều gì. Ở trong phòng, Quai bắt đầu rơi vào trạng thái rối loạn thiên đình vì cảm xúc. Một bên là sự sung sướng khi ở cạnh Lan, một bên lại sợ mình lỡ tay đánh rơi nghiêm sĩ mà yêu thật lòng thì dở. Sang đến giờ nghỉ giải lao, Quai định ra máy in làm việc cho khuây khỏa thì Lan lại bất thình lình xuất hiện như một bóng ma kèm câu hỏi cực khịa, cô sợ tôi ăn thấy sao mà trúng kỳ thế. Đến lúc này, Quai mới thú thật là mình chưa có kinh nghiệm yêu đương nên thấy mọi thứ cứ sai sai. Lan nghe xong cũng chúc hạt luôn một câu xanh trần, thì cứ coi như mình là bạn bè, nhưng thân mật quá mức thôi, làm gì căng. Nói xong cô nàng bỏ đi, để lại một dấu hỏi chấm to đùng trên đầu chị sếp. Đêm hôm đó tại nhà Lan, không khí căng như dây đàn. Thấy Quai cứ lúc nóng lúc lạnh, Lan quyết định đình công, ôm gối ra sofa vũ ra lành vì sợ sếp lại đổi ý giữa chừng. Nhưng lần này, Quai đã không làm chúng ta thất vọng. Chị đẹp chủ động xin lỗi và tuân chiêu chút hả, hay là mình thử lại lần rồi nhé. Đến tầm này thì còn liêm sĩ gì nữa. Nhận được cái gật đầu từ đối phương, Lan lao vào như một cơn lốc, nụ hôn đồng cháy hơn cả nắng miền Trung. Quai cũng không vừa, lập tức tiếp chiêu, áo quần cứ thế mà bay tứ tung. Và vâng, bản hợp đồng trên With Benefit cuối cùng cũng được thực hiện một cách cực kỳ trọn vẹn trên chiếc giường êm ái. Sáng hôm sau, cả công ty đi dã ngoại. Trong khi Lan cứ tranh thủ lúc mọi người không để ý là định nắm tay nắm chân để khẳng định chủ quyền, thì Quai lại tỏ vẻ thanh niên nghiêm túc, mặt lạnh tanh vì sợ lội chuyện. Lúc dỡ đồ sau xe, Quai mới nhẹ nhàng nhắc nhở, dù là hợp đồng dừng chiếu, nhưng mình cũng cần làm cho nhau thoải mái trước đã. Lan nghe xong sướng trơn, định bụng nhân lúc vắng vẻ làm thêm một nháy hôn môi xa nữa. Ai da, ngay lúc hai cái mỏ đang từ từ tiến lại gần nhau thì kẻ hủy diệt Num Dim và Bass xuất hiện hỏi thăm. พี่ลัน เป็นไงบ้างครับ ครับ Quay giật bắn mình như vừa trúng việc lót, để Lan ra một phát suýt ngã sấp mặt rồi chạy biến, kết thúc một pha tình cảm suýt thì toan gây trước mặt mấy đứa em. Đúng là yêu sếp thì sướng thật đấy, nhưng cái giá phải trả là tim lúc nào cũng phải đập nhanh như chơi tàu lượng siêu tốc các bạn ạ. Và đó là diễn biến của tập 3.
Nếu thấy thích, hãy like và share video này nhé. Nhân tiện, nếu các bạn tò mò về tiểu sử của Trang, diễn viên đóng vai Lan, thì tôi đã làm một video riêng cho chị đẹp này. Link video tôi để dưới phần bình luận nhé. Đây là Đi Phim. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.